Lãnh đạo thành phố Cần Thơ kiểm tra công trình bệnh viện ung bướu 500 giường, chỉ đạo và huy động mọi nguồn lực để hoàn thành và đưa vào hoạt động vào cuối năm 2026. Chiều ngày 12 tháng 3 năm 2026, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ cùng đại diện Sở Y tế và các sở ban ngành liên quan đã đến kiểm tra dự án bệnh viện ung bướu thành phố Cần Thơ mới 500 giường để đánh giá tiến độ sau hơn một tuần tái khởi động. Ông Trương Cảnh Tuyên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, bà Nguyễn Thị Ngọc Điệp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, trực tiếp kiểm tra thực địa và khẳng định thành phố ưu tiên nguồn lực để hoàn thành dự án này. Việc kiểm tra sẽ được thực hiện định kỳ hàng tuần nhằm đôn đốc, tháo gỡ khó khăn vướng mắc để dự án hoàn thành và đưa vào hoạt động vào cuối năm 2026.